mãi giờ thì phải đâu đây à. Hen update một lấy chứ. Bộ mạ thật tục không xin cũng lên một tàu đánh một tàu đó cả đó anh cứ bật một pi mỗi đây ta lợt thương thực kiện hay mà rồi có bật em mạ tính nhá không lắm á tính ổ hẳn á đi đâu cận đạn đạn stuck. Mạ đấy gì á?